Cho miếng cơm ăn đi mà. Mau đi đi, chỗ của ta không chào đón ăn mày, thối quá đi mất. Ông chủ, cho miếng cơm ăn đi mà. Ông chủ, tên ăn mày thối tha, còn không cút, ta đánh mất mạng ngươi. Ông chủ, dừng tay. Ông chủ, hắn chẳng qua chỉ là xin ông một miếng cơm ăn, ông có đến mức phải làm khó hắn như vậy không? Nào, đi suốt dọc đường này, cô cũng thấy rồi đó. Năm nay mùa màng thất bát, biết bao nhiêu người mất mạng đói. Huống hồ là những người làm ăn nhỏ lẻ như chúng tôi, có thể đủ ăn đủ mặc đã là tốt lắm rồi. Đám ăn mày xin cơm mỗi ngày này đếm không xuể, tôi đâu thể giúp đỡ hết bọn họ được. Tôi cũng còn cả gia đình già trẻ đang chờ nuôi sống đây. Ông chủ, đi lấy chút đồ ăn ngon cho hắn đi. Được thưa cô nương. Đúng rồi, lấy thêm cho hắn một bộ quần áo sạch sẽ nữa. Xin cô nương đợi một lát. Ta đi tìm quanh đây xem có thảo dược trị thương nào không. Ngươi ở đây đợi ta, ta đi một lát rồi về ngay. Đa tạ cô nương. Minh chủ, tìm ta có chuyện gì? Ta. Ai ở đó? Xem ra là chúng ta đang nghi rồi. Ta rời khỏi Võ Lâm Minh cũng đã được một thời gian rồi. Tuy tạm thời đã đánh lui được giặc qua, nhưng ta luôn cảm thấy chúng có thể quay lại bất cứ lúc nào. Thế này đi, người mau chóng quay về Võ Lâm Minh, phái người đi nghe ngóng thêm tin tức về giặc qua. Nếu có bất kỳ động tĩnh nào, phải lập tức thông báo cho ta. Rõ. Minh chủ, lần này cô đi Côn Luân, có nên mang theo thêm một ít nhân thủ không? Ngộ nhỡ ta chẳng qua chỉ là lên núi Côn Luân lấy thuốc, thuận tiện rèn luyện thân thủ, có thể có nguy hiểm gì chứ? Minh chủ, xin thứ lỗi cho ta nói nhiều. Cô không cần thiết phải cứu một người hoàn toàn không liên quan đâu. Ngươi đã đi theo ta suốt dọc đường, ngươi cũng thấy rồi đó. Những người dân phải đi ăn xin ngày càng nhiều. Ta chẳng qua chỉ muốn góp chút sức mọn, cứu được người nào hay người đấy thôi. Nhưng mà Minh chủ, cô quên rồi sao? Bùi Tích Triều năm đó đã lừa gạt cô từng bước một như thế nào? Được rồi, chuyện này ta tự có chừng mực. Minh chủ, người mau đi đi. Đợi ta xử lý xong việc ở đây, sẽ lập tức lên Côn Luân. Rõ. Ngươi là tên ăn mày lúc nãy? Phải. Không ngờ một tên ăn mày lại có tướng mạo tuấn mỹ như vậy. Ngươi ngồi xuống trước đi, ta đi lấy thuốc cho ngươi. Những vết thương này của ngươi còn đau không? Không đau nữa, đều là những vết thương cũ từ lâu rồi. Đau lắm sao? Cô nương, từ nhỏ đến lớn chưa từng có ai hỏi ta có đau hay không. Cô nương là người đầu tiên. Cha mẹ của ngươi, họ không quan tâm ngươi sao? Ta luôn có một mình, không cha không mẹ.
Nhưng ta thấy khí chất quanh người ngươi phi phàm, không giống người bình thường. Sao lại trở thành ăn mày chứ? Nếu ta nói ta bị người nhà đuổi ra ngoài, cô nương có tin không? Đương nhiên. Tại sao ngươi không tránh? Cái mạng hèn này của tôi là do cô nương cứu. Cô nương muốn có thể lấy đi bất cứ lúc nào. Ngươi có ý gì? Cái mạng hèn này của tôi có thể sống đến bây giờ đã là sự ban ơn của ông trời rồi. Xin lỗi. Trước đây ta từng bị người khác lừa gạt, thế nên đối với người khác sẽ rất cẩn trọng. Đa tạ ơn cứu mạng của cô nương. Lúc còn nhỏ, ta bị thương, luôn không ai hay không ai hỏi, cũng không có ai quản ta. Lần nào cũng là đợi nó tự lành lại. Hiếm khi gặp được cô nương có lòng kiên nhẫn như vậy, giúp ta băng bó vết thương. Không ngờ ngươi còn có cảnh ngộ như vậy. Số tiền này ngươi cầm lấy để mưu sinh chắc là đủ rồi. Sau này đừng làm ăn mày nữa. Ta còn có việc quan trọng phải làm. Ngươi hãy tự lo cho bản thân đi. Người phụ nữ này thật thú vị. Muốn cắt đuôi ta sao? Không đời nào. Có thể đừng đi theo ta nữa được không? Cô nương đã cứu ta, ta nhất định phải đi theo cô nương. Ta chẳng phải đã đưa tiền cho ngươi rồi sao? Ngươi có thể cầm số tiền này đi sống cuộc đời mà ngươi mong muốn. Các ngươi là ai? Ngươi chỉ cần biết hôm nay chính là ngày giỗ của ngươi. Không xong rồi. Ta không cố ý lừa cô nương đâu. Này, ngươi sao thế? Ngươi không sao chứ? Này, ngươi tỉnh rồi. Tôi đã giấu cô chuyện mình có võ công. Tại sao cô còn cứu ta? Thân là người hành hiệp, ra tay tương trợ là chuyện thường tình. Tuy rằng ngươi đã lừa ta, nhưng ta cũng không thể thấy nguy mà không cứu. Xin lỗi, ta không cố ý giấu cô đâu. Ta biết bản tính người không xấu. Nếu không, người cũng sẽ không bị ông chủ quán trà đó bắt nạt. Vậy cô thấy ta có phải người tốt không? Người tốt và kẻ xấu, điều đó phụ thuộc vào việc
Người chọn trở thành người như thế nào? Nếu người muốn làm kẻ xấu, hôm nay người đã ở ngay trước mặt ta, lấy mạng ông chủ quán trà đó rồi. Nhưng người đã không làm vậy. Bấy nhiêu đó đủ để chứng minh người là một người có bản tính lương thiện. Đây là lần đầu tiên ta nghe người khác khen ta là người tốt đấy. Đúng rồi, người tên là gì vậy? Từ lúc ta bắt đầu biết chuyện, mọi người đều gọi ta là Đại Nhiêu. Đại Nhiêu. Ta tên là Yến Ngưng. Vậy ta đã gọi là Đại Nhiêu rồi. Ta có thể gọi cô là Tiểu Ngưng không? Được chứ? Vậy Tiểu Ngưng, tiếp theo chúng ta sẽ đi đâu? Ta định đi Côn Luân để cầu thuốc cho cha ta. Vậy ta có thể đi cùng cô không? Cô yên tâm. Ta chỉ nghĩ là lỡ như cô lại bị người ta truy sát, ta tuy võ công tầm thường, nhưng cũng có thể giúp đỡ cô đôi phần. Vậy được thôi. Thật sao? Cô đồng ý nhanh vậy sao? Không còn sớm nữa, mau nghỉ ngơi đi. Tham kiến thiếu chủ. Còn dám tự ý hành động, đây chính là kết cục của các ngươi. Đã nghe rõ chưa? Rõ. Về báo với cha ta, ta đã chiếm được lòng tin của cô ta. Tiếp theo, ta sẽ cùng cô ta đến Côn Luân. Rõ. Còn nữa, đừng đi theo ta nữa, để tránh làm lộ hành tung, làm hỏng kế hoạch của ta. Chuyện này, đến lệnh của ta cũng không nghe sao? Dạ. Yến Ngưng, cô quả nhiên đúng như lời đồn trong giang hồ, lòng dạ lương thiện, mang tâm hiệp nghĩa. Cô đã 3 lần cứu ta. Ta đã nảy sinh lý do không nỡ lấy mạng cô rồi. Đây là thị trấn gần Tung Sơn nhất. Chúng ta có thể nghỉ ngơi ở đây một lát, rồi mới đi dò la tung tích Phượng Minh kiếm. Triệu chứng tuy không rõ ràng, nhưng 1 tháng trở lại đây, thường xuyên có cảm giác buồn nôn. Cô nương, đây là hỉ mạch đấy. Hỉ mạch? Thật sao? Ta và tướng công của ta có con rồi. Cảm ơn đại phu. Tránh ra. Đồ thủ công. Làm gì thế? Bà già này, ai cho phép bà bày hàng ở đây? Đập cho ta. Đại nhân, tôi cũng chỉ vì nuôi gia đình thôi. Xin ngài nương tay, tha cho chúng tôi một lần đi. Được thôi, người ở lại xem mang đi. Bà lão. Đại nhân, tôi cầu xin ngài, ngài hãy giơ cao đánh khẽ. Đây là toàn bộ gia sản của cả nhà tôi, không có xe đẩy. Ngài bảo chúng tôi sống sao đây? Ta mặc kệ các ngươi sống hay mất mạng. Bà lão, bà không sao chứ? Không sao. Cô nương, ở đâu ra con danh này, dám làm loạn trên địa bàn của ta? Bách tính mưu sinh vốn đã chẳng dễ dàng. Người ta buôn bán nhỏ, chẳng qua là để có miếng cơm ăn. Ai mà chẳng có gia đình. Này người cướp xe của họ, khác gì chặn đường sống của người ta. Trong phạm vi 10 dặm quanh đây đều là địa bàn của ta. Ta muốn ai mất mạng thì kẻ đó không sống nổi.
cản trở cầm y vệ ta hành pháp. Ta bắt luôn cả ngươi. Ta học võ vốn là để trừ mạnh giúp yếu. Chuyện hôm nay ta quản chắc rồi. Người đâu? Bắt lấy. Yến gia kiếm pháp. Nữ hiệp tha mạng, ta không dám nữa đâu. Yến Ngưng, nàng đang làm gì vậy? Bọn chúng ức hiếp bá tánh, ta chỉ tiện tay dạy dỗ thôi. Không phải, bọn chúng làm gì thì có liên quan gì đến nàng chứ? Nàng cứ thích lo chuyện bao đồng vậy sao? Nàng có biết đắc tội với triều đình sẽ có kết cục thế nào không, tướng công? Bậc đại hiệp chân chính, vì nước vì dân. Nếu như nhìn thấy cảnh ỷ mạnh hiếp yếu như thế này mà lại khoanh tay đứng nhìn, vậy thì chúng ta học mớ võ nghệ này còn có ích gì nữa? Nàng đúng là không thể nói nổi mà. Tướng công, còn không mau cút đi. Đi thôi. Cô nương, đại ân đại đức của cô tôi sẽ khắc cốt ghi tâm. Bà lão, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Đa tạ tiền bối vừa rồi đã trượng nghĩa ra tay giúp đỡ. Cáo từ. Ngưng nhi, thanh kiếm này tên là Phượng Minh kiếm, cùng với Long Ngâm kiếm của cha được rèn từ cùng một khối huyền thiết. Khi hai thanh kiếm ở gần nhau sẽ tạo ra sự cộng hưởng, xuất hiện cảnh tượng phượng múa tung bay. Lợi hại quá. Cảm ơn cha. Ngưng nhi, sau này hãy mang theo nó. Bất kể con đi đến đâu, cha đều sẽ dựa vào thanh kiếm này để tìm thấy con. Phượng Minh kiếm, chẳng lẽ con bé thực sự là con gái ta? Sư phụ, thật giả của Phượng Minh kiếm vẫn chưa được xác nhận. Người quên chuyện lúc đó giặc qua mạo danh con gái người rồi sao? Lập tức đi điều tra thân phận của vị cô nương này, mau lên. Sao tướng công vẫn chưa về nhỉ? Tướng công, xin lỗi nương tử. Chuyện ngày hôm nay là do vi phu lời lẽ hơi nặng nề. Nàng nói đúng. Bậc đại hiệp chân chính, vì nước vì dân, là do vi phu lòng dạ hẹp hòi. Chuyện ngày hôm nay đều là lỗi của ta. Để bù đắp nàng, chiếc vòng tay này nàng xem có thích không? Nhưng mà chiếc vòng này trông không giống vật của Trung Nguyên nhỉ? Chiếc vòng này là ta đã đi qua rất nhiều nơi đặc biệt chọn cho nàng đấy. Hơn nữa vật này không chỉ là lời xin lỗi, mà còn là vật định tình. Nếu nương tử bằng lòng, ta đương nhiên bằng lòng rồi. Phu quân tặng ta, ta nhất định sẽ trân trọng. Thật đẹp quá. Đúng rồi, thanh kiếm này từ nhỏ đã luôn bên cạnh ta, là tín vật duy nhất mà cha mẹ để lại cho ta. Ta nghĩ nó nhất định có thể giúp chàng giành ngôi đầu tại đại hội võ lâm. Cái này đa tạ nương tử. Ta tuy có thanh kiếm này, nhưng tại đại hội võ lâm cao thủ như mây, với thực lực của ta e rằng cũng chẳng chống đỡ nổi mấy chiêu. Nương tử, ta có một ý này. Nếu như tại đại hội võ lâm nàng có thể giúp ta quét sạch những kẻ đó, đồng thời trong lúc nàng và ta đối đầu hãy nhường ta vài chiêu, như vậy ta nhất định sẽ giành được ngôi đầu. Thế nào? Nhưng mà tỷ võ quan trọng nhất là phải đường đường chính chính mà. Nương tử, chẳng lẽ nàng không hy vọng ta có được chút thành tựu sao? Tất cả những gì ta làm đều là vì tương lai của hai chúng ta mà. Hơn nữa, đợi sau khi ta lên làm trưởng môn,
ta nhất định sẽ cho nàng một cuộc sống tốt đẹp hơn. Hai chúng ta chẳng phải đã nói còn phải sinh một đứa con sao? Được, vậy ta hứa với chàng. Bé con, đợi sau khi cha con lên làm trưởng môn, mẹ sẽ nói cho cha con biết con của cha và mẹ đã sắp đến thế giới này rồi. Đa tạ nương tử. Đợi sau khi ta giành ngôi đầu, ta nhất định sẽ cho nàng cuộc sống tốt đẹp nhất. Tiền bối, nhà đầu, ngươi vẫn còn nhớ ta sao? Đương nhiên rồi. Hôm nay nếu không có ngài ra tay giúp đỡ, tôi làm sao đánh lại được đám cẩm y vệ đó? Có phải ngươi có một thanh kiếm có khắc hoa văn phượng hoàng không? Sao ngài lại biết? Từ khi tôi bắt đầu biết chuyện, thanh kiếm đó đã luôn ở bên cạnh tôi. Hoa văn đúng thật là phượng hoàng. Nhưng mà sao? Tôi đã đem thanh kiếm đó tặng cho tướng công của tôi rồi. Chàng ấy đã mang nó đến tông môn rồi. Sao chỉ có mình ngươi ở nhà? Người nhà ngươi đâu? Người nhà? Thật ra tôi là trẻ mồ côi. 15 năm trước, nhờ có một cụ già nhặt được tôi, truyền dạy võ nghệ cho tôi mới có thể sống đến ngày hôm nay. 15 năm trước, trùng khớp với thời gian Ngưng Nhi bị thất lạc. Chẳng lẽ con bé thực sự là Ngưng Nhi của ta? Tiền bối, ngài không sao chứ? Ta không sao. Nha đầu, bao nhiêu năm qua, ngươi đã chịu khổ rồi. Ở bên cạnh tướng công, dù có khổ đến mấy cũng thấy ngọt ngào. Đúng rồi tiền bối, ngày mai tôi sẽ cùng tướng công đi tham gia đại hội võ lâm. Nếu ngài muốn xem thanh kiếm đó, đến lúc đó sẽ có thể nhìn thấy. Được, ta nhất định sẽ đến. Cáo từ. Phượng Minh kiếm và Long Ngâm kiếm, một khi lại gần nhau, sẽ tạo ra sự cộng hưởng, xuất hiện dị tượng Long Phượng phi vũ. Ngươi mau đến Võ Lâm Minh, lấy Long Ngâm kiếm tới đây. Nhất định phải đuổi kịp trước khi đại hội võ lâm diễn ra. Rõ. Nếu con bé thực sự là con gái ta, những kẻ đã bắt nạt con bé suốt bao năm qua, ta sẽ không tha cho một tên nào hết. Chư vị đệ tử, hôm nay ngũ đại trưởng môn chúng ta tề tựu, mục đích để các đệ tử trẻ tuổi giao lưu võ nghệ, vì võ lâm sau này tuyển chọn nhân tài. Được. Ngoài ra, Trình mỗ ta nhận được một tin tốt. Yến Minh chủ hôm nay sẽ đích thân đến hiện trường đại hội võ lâm, để vì các đệ tử cổ vũ động viên. Nương tử, tiền đồ rộng mở của ta đều trông cậy vào nàng rồi. Tích Triều, vì chàng và con của chúng ta, ta nhất định sẽ giúp chàng giành lấy vị trí thứ nhất. Đã là tỷ thí võ nghệ, các đệ tử hãy nhớ kỹ, ra đòn vừa đủ. Yến Ngưng phái Tông Sơn, xin các vị chỉ giáo. Kiếm đã đưa tới chưa, sư phụ? Với bản lĩnh của Trần Hộ Pháp, chắc là sắp đến nơi rồi. Tiết lễ phái Hằng Sơn đến để thỉnh giáo. Đánh hay lắm. Không hổ danh là sư tỷ của chúng ta, thật làm dạng danh phái Tông Sơn chúng ta. Đúng vậy, không giống như kẻ nào đó vào bám váy phụ nữ để đi cửa sau mới có được tư cách. Lúc then chốt, đến đài cũng không dám lên. Cứ đánh theo kiểu của ngươi, ta xem ngươi có thể chống đỡ được đến bao giờ. Yến Ngưng, cô sẽ sớm trở thành đá lót đường của ta. Hôm nay nơi này chính là nơi chôn thây của cô. Đắc tội rồi.
Đa tạ đã nương tay. Bé con, đợi thêm chút nữa. Cha con sắp đến rồi. Còn vị đệ tử nào muốn khiêu chiến Yến Ngưng không? Nếu đã không còn ai, vậy thì đại hội tỷ võ lần này đứng đầu chính là để ta. Bùi Tích Triều phái Tung Sơn, xin được chỉ giáo. Quả nhiên là Phượng Minh Kiếm. Sư phụ, đợi thêm chút nữa xem sao. Trần hộ pháp chắc sắp đến rồi. Yến sư tỷ sắp thắng rồi. Bùi Tích Triều này lên đó góp vui cái gì vậy chứ? Hắn thật sự tưởng rằng dựa vào võ công mèo cào đó có thể đánh thắng được Yến sư tỷ sao? Tướng công, sau khi đại hội võ lâm kết thúc, ta có một tin tốt muốn nói cho chàng biết. Nàng ở đây. Chính là tin tốt nhất rồi. Nhìn dáng vẻ của sư tỷ, tỷ ấy căn bản không nỡ đánh thật sự với hắn. Sư tỷ đúng là muốn dâng vị trí đứng đầu cho hắn rồi. Tướng công, lát nữa ta sẽ lộ ra sơ hở, chàng hãy tùy cơ mà đánh lui ta là được. Ta đợi chính là câu nói này của nàng. Tích Triều, chúng ta sau này nhất định sẽ là gia đình ba người hạnh phúc nhất. Tướng công, chàng đây là Yến Ngưng. Người vẫn chưa hiểu sao? Người đã giúp ta quét sạch những chướng ngại đó rồi. Vậy thì chi bằng giúp ta thêm một việc nữa. Giúp ta mất mạng trên cái lôi đài này đi. Thế nào hả? Bùi Tích Triều, các ngươi cùng một sư môn, ngươi muốn hại mất mạng cô ấy là vì cớ gì? Các vị trưởng lão có điều chưa biết, Bùi mỗ hôm nay có một chuyện muốn thông báo. Yến Ngưng này là giặc qua, là gian tế trà trộn vào phái Tung Sơn ta. Không thể nào, sư tỷ là người chính trực, hành hiệp trượng nghĩa. Hơn nữa, tỷ ấy từ nhỏ đã lớn lên ở Tung Sơn, sao có thể là gian tế được? Mọi người xem đi, đây là cái gì? Cái vòng tay này là tín vật chỉ có giặc qua mới có. Cái vòng này đúng là tín vật của giặc qua. Lẽ nào con bé thật sự là gian tế của giặc qua? Tướng công, chiếc vòng tay này, nó là vật định tình chàng tặng ta. Chàng quên rồi sao? Chàng mau giải thích với mọi người đi. Chàng hãy nói là chiếc vòng tay này chàng cũng chỉ tình cờ có được nó thôi. Ta không phải gian tế, ta càng không phải oa khấu. Chàng nói với mọi người đi, họ sẽ tha cho chúng ta thôi. Yến Ngưng, sao ngươi vẫn chưa hiểu vậy? Ngươi có phải hay không đã không còn quan trọng nữa rồi. Ngươi mất mạng mới là điều quan trọng nhất. Chỉ khi ngươi mất mạng rồi, ta mới có thể một bước lên mây. Ta mới có thể trở thành vị anh hùng, đại nghĩa diệt thân của võ lâm. Ngươi hiểu chưa hả? Nương tử ơi là nương tử, ngươi sẽ giúp ta mà, đúng không?
Phu thê chúng ta bao nhiêu năm nay, ngoài chiếc vòng tay này ra, chàng chưa từng tặng ta bất kỳ món quà nào. Ta thật sự nghĩ rằng đây là món quà chàng đã dày công chọn lựa cho ta. Kết quả là nó lại trở thành bằng chứng ta là gian tế. Cút. Yến Ngưng, tốt nhất ngươi nên tự mình thừa nhận sự thật rằng ngươi là gian tế Hoa Khấu đi, để ta lấy mạng ngươi. Cuối cùng giúp tướng công của ngươi thêm một lần nữa thanh toàn cho cái danh anh hùng võ lâm này. Cũng không uổng công hai ta một kiếp phu thê. Sư phụ, nếu cô ta là Hoa Khấu mà người lại ra tay lúc này thì hậu quả thật khôn lường. Hiện giờ chỉ có Long Ngâm kiếm mới có thể chứng minh thân phận của cô ta. Nếu trong vòng nửa nén hương Trần Khiếu Thiên vẫn chưa đến kịp thì cái chức hộ pháp này hắn không cần làm nữa. Sư phụ, Long Ngâm kiếm chắc là sắp đến nơi rồi, hay là để con đi tiếp ứng? Mau đi đi. Nếu chứng cứ đã rành rành, gian tế Hoa Khấu xử tử tại chỗ. Gian tế Hoa Khấu xử tử tại chỗ. Gian tế Hoa Khấu xử tử tại chỗ. Bùi mỗ bất tài, hôm nay vì võ lâm trung nguyên, Bùi mỗ ta cam nguyện đại nghĩa diệt thân. Bùi Tích Triều, người vô liêm sỉ. Ta vô liêm sỉ hay không còn quan trọng sao? Sau ngày hôm nay, ta chính là anh hùng của võ lâm. Tất cả mọi người đều sẽ coi trọng ta. Ta đã mang trong mình cốt nhục của Bùi Tích Triều ngươi. Không, không thể nào, không phải sự thật. Hoa Khấu hoành hành, lạm sát vô tội, chúng ta đây là đang trừ hại cho dân. Bùi thiếu hiệp, còn không mau ra tay đi. Yến Ngưng, tại sao ngươi lại mang thai con của ta vào lúc này chứ? Tại sao? Tính mạng của ta không quan trọng. Ta chỉ hy vọng ngươi có thể tha cho đứa trẻ này. Nó vô tội. Bùi sư đệ, đệ đừng quên, trưởng môn phái Tung Sơn chúng ta chỉ có thể do người thấu tình đạt lý đảm nhận. Có điều, cô ta mất mạng rồi, trong lòng toàn bộ người trong thiên hạ đều sẽ tôn đệ là anh hùng. Đến lúc đó, toàn bộ các môn phái võ lâm đều sẽ công nhận đệ là người có năng lực. Chuyện đại nghĩa diệt thân này, xem ra không phải anh hùng thì không thể làm được. Nếu ngươi đã không nguyện ý, vậy thì xuống đi. Ngôi vị trưởng môn cần giao cho một người có bản lĩnh hơn đảm nhận. Ngươi do dự không quyết như vậy, lẽ nào ngươi và gian tế giặc qua này là đồng bọn sao? Không, ta không có. Ta không phải. Bùi Tích Triều, hổ dữ còn không ăn thịt con. Nó là cốt nhục thân sinh của ngươi mà. Câm miệng. Cốt nhục thân sinh, nó chính là một tai họa. Nó không nên sống trên đời này. Ngươi chính là một gian tế của giặc hoa. Ngươi không xứng mang thai con của Bùi Tích Triều ta. Ngươi không xứng. Bé con, mẹ xin lỗi con, không thể tự tay đoạn tên phụ tình này thành vạn mảnh. Bùi Tích Triều, ngươi đúng là một kẻ hèn nhát. Ngươi sẽ không được mất mạng tử tế. Bùi thiếu hiệp, mau lấy mạng tên giặc hoa này, trả lại cho võ lâm trung nguyên một bầu trời trong sáng. Lấy mạng cô ta. Yến Ngưng, chịu mất mạng đi. Sư phụ, Long Ngâm kiếm có cảm ứng, con bé chính là con gái của ta.
Ta xem ai dám động vào con gái ta. Con gái? Ngưng Nhi. Con gái. 15 năm rồi. Đêm nào cha cũng mơ thấy con. Cuối cùng cũng tìm thấy con rồi. Người là cha của con. Đúng vậy Ngưng Nhi. Ta là cha của con xem. Đây là thứ chỉ nhà họ Yến chúng ta mới có. Long Phụng Song kiếm. Cha một thanh, Ngưng Nhi một thanh. Cha. Ngưng Nhi. Cha xin lỗi con. Bao nhiêu năm qua đã để con phải chịu khổ rồi. Nếu như có thể tìm thấy con sớm hơn một chút thì tốt biết mấy. Ngưng Nhi không trách cha đâu. Sư đệ, ta thấy Yến Ngưng và lão ta quan hệ không hề đơn giản, phải trừ khử cả đôi. Tiếp kiếm. Lão đầu, mau cút xéo cho ta. Nếu không lão tử sẽ lấy mạng luôn cả ngươi. Ngươi to gan thật đấy. Chính ngươi đã làm hại con gái ta. Phải thì đã sao? Cô ta là giặc hoa. Ta trừ khử cô ta, đó là vì dân trừ hại. Thiên kinh địa nghĩa. Hay cho câu thiên kinh địa nghĩa. Xưng tên ra đi. Lão tử xưa nay không lấy mạng kẻ vô danh. Minh chủ Võ Lâm, Yến Tàng Phong. Minh chủ Võ Lâm gì chứ? Đúng là nói khoác không biết ngượng. Bọn ta tuy đều là những trưởng môn mới nhậm chức, vẫn chưa có tư cách để diện kiến chân dung của Minh chủ. Nhưng ít nhất bọn ta vẫn biết rõ ngày ấy làm sao có thể có một đứa con gái là giặc hoa chứ. Đúng vậy, Minh chủ Võ Lâm vì tìm kiếm con gái đã sớm bặt vô âm tín nhiều năm rồi. Người đó chính là thấy người duy nhất nhận ra Minh chủ là Trần Hộ Pháp không có ở đây, nên mới cố ý ở đây khoa trương thanh thế mà thôi. Trưởng môn sư phụ, xin hãy giao người này cho Đồ Nhi, tránh làm bẩn tay người. Ta không cho phép ngươi làm hại cha ta. Ngươi nghe thấy cha ngươi vừa mới nói gì chưa? Ông ta chính là Minh chủ Võ Lâm, vô địch thiên hạ. Chẳng lẽ còn cần một nữ nhi như ngươi đứng ra phía trước bảo vệ hay sao? Ngươi, Ngưng Nhi, đừng nổi giận, yên tâm dưỡng thương. Chuyện còn lại cứ giao cho cha. Tiểu tử vô tri, không biết kính sợ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi hiểu, đạo lý núi cao còn có núi cao hơn, chỉ là lũ kiến cỏ mà cũng dám cuồng ngôn đến mức này. Ngươi vẫn chưa xứng để ta rút kiếm. Chán sống. Chỉ cần Yến Tàng Phong ta còn sống trên đời ngày nào, còn tư cách tọa chấn ngày nào ở Võ Lâm Minh, thì tuyệt đối không cho phép ngươi làm hại con gái ta thêm lần nào nữa. Thật sự không đơn giản. Chỉ qua một chiêu so tài đã có thể thấy được hai người thực lực chênh lệch cực lớn. Quả nhiên Bùi Tích chiều này thực lực kém cỏi, khó lòng đảm đương chức trưởng môn đời sau của Tung Sơn 5 năm qua. Ngưng Nhi đối với người chịu thương chịu khó, không hề có lỗi với người một chút nào. Nhưng người đã đối xử với nó thế nào? Nó vì ngươi mà hy sinh tất cả, chỉ cầu được cùng ngươi bên nhau trọn đời. Nhưng còn ngươi thì sao? Vì để cưới con gái nhà quyền quý mà xem nó như hòn đá kê chân. Không những gán tội danh phản quốc lên người nó, mà còn ra tay độc ác như vậy. Thậm chí quá đáng hơn, đến cả thai nhi trong bụng nó cũng không tha.
Cô ta chỉ xứng là một quân cờ bị người ta đùa dẫn thôi. Cô ta chính là cái loại nô tỳ này. Cho chó ăn 3 ngày, nó còn biết ơn. Nhưng ngươi, ngay cả lương tâm cơ bản nhất cũng đã bị mài mòn hết rồi. Lấy mạng vợ con, không xứng làm người. Đã như vậy, vậy thì ta sẽ phế bỏ ngươi. Đồ Nhi, con không sao chứ? Lão thất phu, ngươi đã làm gì Đồ Nhi của ta? Ta đã phong bế toàn bộ huyệt đạo của hắn, gân mạch đứt đoạn, đời này hắn không thể luyện võ được nữa. Cha phải báo thù cho Bùi sư đệ. Đương nhiên, ta đương nhiên sẽ không tha cho hắn. Ngươi dám tự tiện xông vào đại hội võ lâm của ta, đánh bị thương đệ tử phái Tung Sơn của ta. Điều đáng giận hơn chính là xúc phạm uy danh của minh chủ võ lâm. Hôm nay ta sẽ khiến ngươi phải trả giá đắt cho hành vi của mình. Chuyện này không liên quan đến Trình trưởng môn, không thể làm hại người vô tội. Trình trưởng môn, đừng có hành động theo cảm tính. Đợi Trần hộ pháp đến nơi, ngươi sẽ biết được thân phận của ta. Oa Khấu, đừng nói nhiều lời. Nội lực của người này lại ngang ngửa với ta, không thể xem thường, phải thừa cơ đánh bại hắn. Cha cẩn thận. Chiêu thức của Hoa Khấu, xem ra Trình Duy Tùng này chính là nội ứng của đám Hoa Khấu này. Trình trưởng môn này thật thâm tàng bất lộ, không ngờ lại ẩn giấu kiếm pháp dũng mãnh như vậy. The film was translated and narrated by M Media. Trình trưởng môn vậy mà lại bại rồi. Người này ra chiêu sắc bén như vậy, ngay cả Trình trưởng môn cũng không phải đối thủ của hắn. Lẽ nào hắn thật sự là... Không ngờ rằng căn nguyên phá hoại võ lâm lại xuất phát từ trên người trưởng môn Tung Sơn ngươi. Trình Duy Tùng, tại sao ngươi lại cấu kết với Hoa Khấu? Sao hắn lại biết được? Lẽ nào thật sự là... Không thể nào. Người này có lẽ là một kiếm khách giang hồ có kiếm thuật tinh thông. Không được, hắn biết quá nhiều rồi. Tuyệt đối không thể để lại. Lời ngươi nói có ý gì? Hắn vừa nãy im miệng. Lão thất phu, hắn làm sao có thể là minh chủ võ lâm? Nếu minh chủ võ lâm đến, sẽ có đại hộ pháp đi cùng. Còn có ai nữ của ngài ấy đã hy sinh thân mình từ năm đó, làm sao có thể lại xuất hiện một đứa con gái mang thân phận Hoa Khấu chứ? Hắn sở dĩ có thể chiến thắng ta là bởi vì ngoài minh chủ võ lâm của Trung Nguyên ra, vẫn còn võ công của một người nữa có thể mạnh hơn ta. Đó chính là thủ lĩnh của Hoa Khấu, Lâu Giác. Phải đấy,
Ta thấy hắn chính là muốn truyền tình báo thông qua kẻ gian tế này, nhân lúc Minh Chủ và Trần Hộ Pháp không có mặt tại Đại hội Võ Lâm, đánh trọng thương phe chính phái chúng ta để báo thù năm xưa. Chư vị, nay Oa Khấu xâm chiếm, ý đồ nhúng tay vào Võ Lâm Trung Nguyên, xin các vị trưởng môn cùng ta đồng tâm hiệp lực diệt địch, cùng nhau nghênh chiến, trừng trị Oa Khấu. Tôn Mỗ nguyện vì Võ Lâm Trung Nguyên mà chiến. Phái Thái Sơn nguyện cùng đi, Hằng Sơn cùng đi, Hoa Sơn. Đại hộ pháp, không hay rồi, Yến Minh Chủ bị nhận nhầm là Oa Khấu. Các vị trưởng môn muốn ra tay với ngài ấy, bọn họ to gan thật. Minh Chủ là quan trọng nhất, mau chóng đến Đại hội Võ Lâm. Rõ. Cha, Yến Nữ Hiệp, đừng tiến lên. Một mình Minh Chủ có thể ứng phó được. Sợ đầu sợ đuôi. Thực lực của Minh Chủ không chỉ có bấy nhiêu đâu. Các người hiện giờ bị gian tế Oa Khấu mê hoặc. Ta không muốn ra tay với các ngươi. Ngươi nói ngươi là Minh Chủ, ngươi mau dùng Vạn Kiếm Quy Tông lấy mạng ta đi. Ta không đợi được nữa rồi, đã nôn nóng lắm rồi. Tuyệt học này chỉ có Minh Chủ mới biết. Một khi thi triển, vạn ngàn lưỡi kiếm sắc bén đều bị ngài ấy sai khiến. Năm đó, ngài ấy chính là nhờ thần công này đánh bại Oa Khấu, bảo vệ sự bình yên cho Trung Nguyên của ta. Không phải thứ mà một giặc qua như ngươi có thể học lỏng được đâu. Nếu ta sử dụng chiêu này, các ngươi không mất mạng cũng bị thương. Với tư cách là Minh Chủ, ta không muốn làm tổn thương đồng bào Trung Nguyên. Đừng nghe lão ta ở đây làm bộ làm tịch. Các vị trưởng môn, Đại hộ pháp sắp đến nơi rồi, chúng ta mau chóng giải quyết lão ta đi, nếu không sẽ khiến mọi người nghi ngờ năng lực của chúng ta. Đừng nghe lão thất phù này kéo dài thời gian ở đây. Yến Ngưng bị Ngũ đại trưởng môn hợp lực bao vây. Cha của ngươi đã trở thành con cừu chờ bị làm thịt rồi. Không được, ta phải đi giúp cha. Yến Nữ Hiệp, tự tìm đường mất mạng. Lão thất phu, ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, nhưng dưới sự liên thủ của Ngũ đại môn phái bọn ta muốn xem thử lão già nhà ngươi rốt cuộc có thể chống đỡ được bao lâu. Cha, để con giúp cha. Ngưng Nhi, đừng qua đây. Cha luôn muốn bảo vệ Ngưng Nhi ở phía sau, nhưng con là con gái của cha mà, sao con có thể trơ mắt nhìn cha đơn độc chiến đấu chứ? Ngưng Nhi, đúng là một màn kịch cha con tình thâm, đầy khổ sở. Suýt chút nữa là ta bị các người làm cho cảm động rồi. Hôm nay ta sẽ tiễn hai cha con người lên đường. Nhân lúc này tung đòn cuối cùng cho tên Oa Khấu này.
Ngưng nhi. Vạn. Kiếm. Quy. Tông. Đây chẳng lẽ chính là tuyệt kỹ độc môn của Yến Minh Chủ trong truyền thuyết sao? Ngưng nhi, con không sao chứ? Con không sao. Đại hộ pháp Võ Lâm Minh, Trần Khiếu Thiên, bái kiến Yến Minh Chủ. Ông ta thật sự là Minh Chủ Võ Lâm. Chúng ta vừa rồi đều đã làm cái gì thế này? Chuyện này đều sai rồi, đều sai cả rồi. Sao lại có thể như vậy? Thuộc hạ đến muộn, xin Minh Chủ trách phạt. Chỉ trách chúng tôi có mắt không tròng. Bất kỳ hình phạt nào chúng tôi cũng nguyện ý gánh chịu. Vậy sao? Là trưởng môn một phái, được đông đảo đệ tử lấy làm gương, đáng lẽ phải giữ đôi mắt tinh tường, phân định trắng đen. Đó mới là trách nhiệm của một vị trưởng môn. Nhưng các ngươi lại bị che mờ mắt. Chỉ vài lời phiến diện của kẻ gian đã khiến các ngươi bị mê hoặc rồi. Còn suýt chút nữa làm bị thương Ngưng nhi của ta. Cha, họ chẳng qua là bị tiểu nhân mê hoặc thôi, không cần phải như vậy. Ngưng nhi, động đến ta là chuyện nhỏ. Vừa rồi con suýt chút nữa. Cha, con biết các vị trưởng môn chỉ là muốn vì Trung Nguyên mà dẹp loạn Gia Qua. Tấm lòng muốn bảo vệ Trung Nguyên của họ con có thể thấu hiểu. Được, tất cả nghe theo con. Thôi bỏ đi, cũng coi như để các ngươi rút kinh nghiệm. Đa tạ Yến nữ hiệp. Sau chuyện này chúng tôi nhất định sẽ đền đáp thỏa đáng, để cho cô và Minh Chủ một lời giải thích. Phải. Khách sáo rồi. Việc cấp bách hiện nay nên là nhanh chóng xử lý tên gian tế Gia Qua kia, phải không cha? Trình Duy Tùng, ngươi có phải nên cho ta một lời giải thích không? Ta. Trình Mỗ, nếu không phải ngươi đã sử dụng chiêu thức của Gia Qua, ta vẫn còn chưa biết ngươi đã sớm phản bội Võ Lâm Trung Nguyên. Không, Minh Chủ, ngài không thể chỉ dựa vào vài chiêu thức mà khẳng định ta là gian tế của Gia Qua được. Ta cũng chỉ là tình cờ có được công pháp này, tùy tiện luyện vài chiêu mà thôi. Đến nước này rồi mà còn muốn xảo biện. Ta liều mạng với ngươi. Nếu như ngay cả chút tâm tư này của ngươi còn không nhìn thấu được, thì ta làm sao cai quản Võ Lâm Trung Nguyên được nữa. Ngươi, tại sao lại phản bội Võ Lâm Trung Nguyên? Lão già, ngồi trên vị trí Minh Chủ Võ Lâm đã đủ lâu rồi, đến lúc phải nhường ngôi rồi. Không lâu nữa, tướng quân Lâu Giác sẽ xưng bá Võ Lâm. Ta sẽ có thể ngồi vững vị trí Minh Chủ Võ Lâm. Cha, đúng rồi. Trước đây thiếu nữ đã ám sát ông ở Võ Lâm Minh, là do một tay ta sắp đặt. Chỉ tiếc là ông tâm tư cẩn mật, cho nên ta đành phải
ra tay tại đại hội võ lâm. Cha, Ngưng Nhi bây giờ sẽ trị thương cho cha. Ngưng Nhi, thanh kiếm này có tẩm độc, một khi hòa vào máu sẽ khiến công lực tiêu tan, đồng thời còn ăn mòn da thịt. Đúng vậy. Võ công có cao đến mấy thì đã sao, cuối cùng cũng chỉ là thân xác phàm nhân. Ông hãy ngoan ngoãn chờ mất mạng đi. Không ngờ tới phải không, minh chủ? Đệ tử mà ông tin tưởng nhất hóa ra lại là người của bọn ta. Ông có thể làm gì được ta nào? Tần đại nhân, việc tôi làm ngài có hài lòng không? Tôi đã nói với ngài rồi, tôi làm việc ngài cứ yên tâm. Chuyện trước đây ngài đã hứa với tôi ấy. Ngươi, cha ta đã cống hiến cho Oa Khấu nhiều như vậy, tại sao ngươi lại lấy mạng cha ta? Đồ phế vật vô dụng. Lấy mạng thì cũng lấy mạng rồi, phế vật đều đáng mất mạng. Tần Lạc, ngươi còn nhớ lời thề khi gia nhập Võ Lâm Minh không? Phàm là người gia nhập Võ Lâm Minh phải lấy đại nghĩa quốc gia làm trọng. Lão già kia, ta ghét nhất chính là cái bộ dạng lải nhải không ngừng của ông. Vị trí minh chủ Võ Lâm ta nhất định phải đoạt lấy. Lão già, ông cũng thật là ngoan cường. Vừa mới đối kháng với các trưởng môn lại trúng phải kỳ độc, vậy mà vẫn còn nội lực như thế này. Để xem ông còn trụ được đến bao giờ. Nếu có kẻ phản quốc phản minh Yến Tàng Phong ta tất sẽ lấy mạng. Cha, tướng quân, ngài đã đến rồi. Đã lâu không gặp, lão bằng hữu. Cung nghênh tướng quân. Tần Lạc, ngươi làm tốt lắm. Được cống hiến cho tướng quân là vinh hạnh của tôi. Vậy thì kể từ hôm nay, ngươi chính là minh chủ Võ Lâm của Trung Nguyên. Tạ ơn tướng quân. Tần Lạc, cha ta tốt bụng nhận nuôi ngươi, truyền dạy võ nghệ cho ngươi. Ngươi có xứng với cha ta, xứng với Võ Lâm Trung Nguyên không? Ta chẳng qua chỉ là thuận theo thời thế. Chỉ có một anh hùng như tướng quân Lâu Giác mới xứng để ta cống hiến sức lực. Ngươi, Yến Tàng Phong, năm xưa ta đã hại cha con ngươi lạc mất nhau. Giờ đây con gái cưng của ngươi lại sắp bị ta đoạt mất Hồng Liên Thánh Thể. Tinh khí hao kiệt, trở thành một cái xác khô. Thế nào? Đau lòng lắm phải không? Ngưng Nhi, giờ đây chúng ta đã không còn là đối thủ của hắn. Muốn chiến thắng Lâu Giác, bắt buộc phải thức tỉnh Hồng Liên Thánh Thể mới có thể đạt tới cảnh giới thiên kiếm trên cả vô kiếm. Yến Ngưng, ta khuyên ngươi hãy ngoan ngoãn phục tùng ta. Ta bảo đảm sẽ cho ngươi được mất mạng một cách thống khoái. Ngươi đừng hòng, đừng hòng. Sao nào, ngươi đánh thắng được ta không? Chẳng lẽ còn trông cậy vào người cha già đang trọng thương này của ngươi sao? Hay là đám hèn nhát vô dụng phía sau các ngươi? Phải, với thực lực hiện tại của ta không thể chiến thắng được ngươi. Nhưng nếu như ta có thể thức tỉnh Hồng Liên Thánh Thể thì sao?
tỉnh thánh thể. Thức tỉnh thánh thể cần nội lực khổng lồ. Với chút công lực 20 năm của ngươi, The film was translated ngay cả điều kiện thức tỉnh and cũng không đạt narrated tới, by M Media. mà còn vọng tưởng đạt tới cảnh giới thiên kiếm. Đúng là si tâm vọng tưởng. Vậy cộng thêm 50 năm công lực tích lũy của ta thì sao? Hóa ra là vậy. Yến Tàng Phong, ta nhắc nhở ngươi, nếu ngươi truyền công lực cho cô ta thì bản thân ngươi cũng khó giữ được mạng. Sao nào? Ngay cả mạng cũng không cần nữa sao? Con người ai rồi cũng phải mất mạng. Yến Tàng Phong ta hy sinh vì Trung Nguyên cũng không hối tiếc. Ngưng Nhi, hãy để cha giúp con chặng đường cuối cùng. Làm phiền chư vị bảo vệ Trung Nguyên của ta. Tướng quân, nếu còn không ra tay sẽ không kịp nữa đâu. Chỉ là lời đồn thôi mà cũng tin là thật sao? Huống hồ trong lúc truyền công này tuyệt đối không thể dừng lại. Nói cách khác, nếu hắn thật sự truyền công cho cô ta thì cha con hắn chẳng phải sẽ mặc cho ta chém lấy mạng sao? Cha sẽ đem nội lực cả đời này truyền thụ cho con. Cha, không được. Như vậy cha sẽ mất mạng mất. Hiện nay không chỉ liên quan đến võ lâm, mà còn là mối nguy của Trung Nguyên. Nếu bây giờ không đánh bại được hắn, khi đó sẽ không ai có thể chống lại được. Nhưng mà, Ngưng Nhi, quốc gia hưng vong, thất phu hữu trách. Khi cái kén này bao bọc lấy toàn thân con sẽ thức tỉnh thành công, bước vào cảnh giới thiên kiếm. Tuy nhiên quá trình này, cơ thể con sẽ phải chịu đựng nỗi đau mà người thường khó lòng chịu nổi. Ngưng Nhi, con nhất định phải nhẫn nhịn. Vì cha, vì võ lâm Trung Nguyên, vì sự tồn vong của quốc gia, cho dù phải chịu nỗi đau lấy da lấy gân thì có gì phải sợ. Tốt, không hổ danh là con gái ngoan của Yến Tàng Phong ta. Bắt đầu rồi sao? Vậy thì kết thúc thôi. Yến Tàng Phong, ngươi chịu mất mạng đi. Yến Nữ Hiệp là hy vọng cuối cùng của võ lâm Trung Nguyên, tuyệt đối không thể để tên giặc qua này quấy nhiễu minh chủ truyền công. Ngươi tính là cái thứ gì? Một kẻ sắp mất mạng, ngươi cản được ta sao? Trung Nguyên hưng vong, bọn ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Tên giặc qua kia, đến đây đi. Khẩu khí không nhỏ. Ngươi thật sự cho rằng chỉ với sức của một mình ngươi mà có thể ngăn được ta sao? Còn có bọn ta, nếu không có nước, làm sao có nhà? Nguy cơ của võ lâm hôm nay chính là nguy cơ của bách tính ngày mai, nguy cơ của quốc gia. Chúng ta không thể ngồi chờ mất mạng. Chúng ta thể mất mạng bảo vệ võ lâm Trung Nguyên. Một lũ gà yếu ớt của Trung Nguyên. Được, vậy thì bản tướng quân sẽ chơi với các người một chút. Chịu mất mạng đi. Tôn trưởng môn, còn khí thế nước lớn nữa chứ? Theo ta thấy, Trung Nguyên rộng lớn của các ngươi đều là một lũ chuột nhắt vô dụng mà thôi. Còn ai dám cản ta? Thấy rồi chứ? Bản tướng quân chỉ hơi ra tay là có thể bóp nát lũ kiến hôi Trung Nguyên các ngươi. The film was translated Qua khấu sớm muộn gì cũng san bằng and Trung Nguyên. narrated by M Media. Lâu Giác, Yến Nữ Hiệp, yên tâm thức tỉnh. Đây là điều cuối cùng chúng ta có thể làm cho cô. Đừng mà.
Yến Tàng Phong, vốn dĩ nếu ngươi không truyền công lực cho cô ta thì vẫn còn một chút khả năng chiến thắng. Nhưng đáng tiếc thay, bây giờ ngươi hoàn toàn không còn cơ hội nữa rồi. Cha! Lâu Giác, muốn chém muốn lấy mạng cứ nhằm vào ta đây. Đừng quản nhiều, chuyên tâm, thức tỉnh, ủng cho một thân công lực của ta. Ngay cả vì hai người, chỉ hoãn một chút thời gian cũng không được. Nếu việc thức tỉnh bị gián đoạn, Võ Lâm sẽ không còn ai có thể chống lại giặc Hoa. Trời muốn diệt Trung Nguyên ta sao? Thấy rồi chứ, đây chính là minh chủ Võ Lâm của Trung Nguyên các ngươi sao? Theo ta thấy, chẳng qua chỉ là một kẻ yếu ớt, trói gà không chặt mà thôi. Ta bóp mất mạng hắn, đơn giản như bóp mất mạng một con kiến vậy. Yến Tàng Phong, ngươi chẳng phải thương xót nhất đứa con gái bảo bối của ngươi sao? Được, ta cho ngươi một cơ hội. Lại đây, quỳ xuống đầu hàng Oa Khấu cho ta. Ta bảo đảm sẽ cho cô ta được mất mạng nhẹ nhàng. Thế nào? Võ Lâm Trung Nguyên có thể bại, không thể hàng. Được, hay cho một vị minh chủ Võ Lâm anh dũng, không sợ mất mạng, ngay cả mạng cũng không cần nữa. Cũng được, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ta nhất định phải khiến ngươi nợ máu phải trả bằng máu. Tốt quá rồi, Yến Nữ Hiệp đã thức tỉnh cảnh giới thiên kiếm rồi. Hôm nay ta phải bắt ngươi đền mạng cho cha ta và các vị tiền bối. The film was translated and narrated by M Media. Lâu Giác, ngươi ở trước mặt thế gian sỉ nhục cha ta, lại còn tàn sát Võ Lâm Trung Nguyên. Ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả lại gấp trăm, gấp nghìn lần. Ngươi thức tỉnh thánh thể thì đã sao? Nói cho cùng, ngươi vẫn chỉ là một con nhãi danh mà thôi. Sao có thể như vậy? Cảnh giới thiên kiếm quả nhiên bất phàm. Lâu Giác, hắn căn bản không phải là đối thủ của Yến Nữ Hiệp. Cha, cha thế nào rồi? Ta khổ tâm mưu tính bấy lâu nay, tuyệt đối không thể thất bại. Gì mà thiên kiếm, gì mà Hồng Liên thánh thể chứ? Ta khổ luyện ma công mấy chục năm, sao có thể bại dưới tay một nữ nhi như ngươi? Ngưng nhi, sinh tử tồn vong của Trung Nguyên này giao lại cho con. Cha yên tâm, Ngưng nhi nhất định không phụ sứ mệnh. Cho dù phải đồng quy vu tận, ta quyết không để ngươi rời đi dễ dàng. 15 năm trước, ngươi gây họa cho Trung Nguyên. Hôm nay, ngươi lại bày mưu sát hại cha ta cùng những hảo kiệt Võ Lâm. Giờ đây, ta sẽ thay trời hành đạo,
chu diệt tên ác tặc nhà ngươi. Không, ta không thể nào thua được. Tuyệt đối không thể. Ngươi dựa vào cái gì? Nếu nghĩ không thông thì xuống hỏi Diêm Vương đi. Đám điêu dân các ngươi, thấy công công mà còn không mau quỳ xuống. Ta trừng trị giặc qua, tại sao lại ra tay ngăn cản? Người trong cung hành sự, người không phận sự, hết thảy tránh ra. Ngưng nhi, thức tỉnh cảnh giới thiên kiếm sẽ tiêu hao lượng lớn nội lực, chỉ có thể duy trì trong chốc lát thôi. Ngụy công công, Võ Lâm Minh đã đèn cạn dầu tắt, bây giờ chính là thời cơ tốt để tiêu diệt chúng. Lâu Giác, người vậy mà lại bị một con nhóc làm bị thương. Thực lực đại tướng quân Hoa Khấu của ngươi cũng chẳng ra làm sao cả. Ngươi đều tại con nhóc thối tha này. Coi như cô ta vận may lớn, vừa vặn thức tỉnh cảnh giới thiên kiếm, cho nên ta mới. Tướng quân, Ngụy công công, tướng quân Lâu Giác bị trọng thương, chi bằng để tôi đưa ngài ấy về tĩnh dưỡng trước. Nơi này đành làm phiền ngài vậy. Đi đi, chuyện còn lại cứ để Tạp gia xử lý. Không được đi, ta phải đích thân lấy mạng tên giặc qua này. Ngưng nhi, còn nhóc thối, chúng ta hữu duyên tái ngộ. Không được đi. Lưu trưởng môn, Lưu trưởng môn ơi. Không đúng, ngươi không còn cơ hội nữa đâu. Đi thôi. Tên phản bội nhà ngươi, xem nhẹ sự tồn vong của quốc gia, cấu kết ngoại địch, khiến giặc qua hoành hành. Ngươi không sợ bị báo ứng sao? Báo ứng? Nếu có báo ứng thì lúc ta hạ đao với mẹ ngươi năm đó đã sớm bị thiên lôi đánh mất mạng rồi. Ngươi nói cái gì? Ngươi đã lấy mạng mẹ ta. Ai bảo năm đó lão già Ngụy Trường Sinh của phái Côn Luân kia thà rằng đem thánh thể truyền cho kẻ phế vật võ học là mẹ ngươi, cũng không chịu truyền cho Tạp gia. Nể tình mẹ ngươi và Tạp gia là tỷ đệ ruột thịt, hãy ngoan ngoãn để Tạp gia lấy đi huyết mạch Hồng Liên, tránh cho ngươi phải chịu nỗi đau xác thịt. Mẹ ta là chị ruột của ngươi mà, sao ngươi có thể nhẫn tâm ra tay được chứ? To gan, lui xuống. Đừng có làm hỏng thánh thể bảo bối của ta. Tên khốn kiếp, chán sống. Ngưng nhi, Hóa Cốt Miên trưởng, kẻ có thể bảo vệ ngươi hôm nay chỉ có lão già Ngụy Trường Sinh của phái Côn Luân kia thôi. Ngoài lão ra, thần tiên tới cũng vô dụng. Ngưng nhi, hắn vậy mà có thể phá hủy Phượng Minh kiếm, loại võ lực này không thể xem thường. Không xong rồi, vừa rồi cảm nhận được hơi thở của thánh nữ rất yếu ớt, e là đã gặp bất trắc. Mau chóng đi tới đó, nhất định phải bảo vệ thánh nữ. Rõ. Cha, chúng ta nên đối phó thế nào? Đối phó thế nào? Hóa Cốt Miên trưởng của ta đã tu luyện đến đại thành, nhìn khắp cả võ lâm, chỉ có Ngụy Trường Sinh khi đối chiến với ta mới có thể chiếm chút thượng phong. Còn ngươi, cho dù có bước vào lần nữa cảnh giới thiên kiếm nhất trọng, vẫn không phải là đối thủ của ta.
Ngưng Nhi, chúng ta đã không còn cơ hội thắng nữa rồi. Con mau đi đi. Ta sẽ giúp con ngăn hắn lại. Tuyệt đối không thể để hắn đoạt mất huyết mạch Hồng Liên. Chạy sao? Nếu các ngươi đã không chịu giao ra, vậy thì để ta tự mình cướp lấy. Tên phản tặc, ngươi đừng hòng. Ngươi nói cái gì? Ngươi muốn động đến Yến Nữ Hiệp, trừ phi bước qua xác của bọn ta. Tốt lắm, ta rất tán thưởng khí phách của các ngươi. Cho các ngươi một cơ hội. Quỳ xuống dập đầu, nhận lỗi. Ta sẽ không chấp nhận chuyện cũ. Thu nhận các ngươi vào đông xưởng. Quỳ xuống. Đúng vậy. Ngươi có thể khiến bọn ta tâm phục khẩu phục. Chỉ có 2 vị đại hiệp nhà họ Yến. Một kẻ phản quốc đầu địch như ngươi mà cũng xứng sao? Trần tiền bối, cho ngươi một cơ hội để nói lại cho hẳn hoi. Ngươi ngoài biết chút võ công ra thì chẳng được tích sự gì. Ngay cả công pháp mà ngươi luôn tự hào cũng là nhờ tự hoạn mà có được. Thật là đáng thương hại. Còn có ai muốn có kết cục như hắn nữa? Ngưng Nhi, nếu ngươi còn dám động vào họ một lần nữa, ta bảo đảm ngươi sẽ vĩnh viễn không có được Hồng Liên thánh thể. Dùng tính mạng để đe dọa ta sao? Ta lại muốn xem thử là miệng ngươi cứng hay là mạng của bọn chúng cứng hơn. Buông tay ra cho ta. Cách duy nhất để có thể giúp bọn chúng sống sót chính là giao ra thánh thể. Nếu không, ta sẽ khiến bọn chúng từng người một mất mạng ngay trước mặt ngươi, cho đến khi võ lâm minh của các ngươi máu chảy thành sông. Yến Nữ Hiệp, đừng bận tâm đến chúng tôi. Vì võ lâm minh, mau đi đi. Không tự lượng sức mình, không ai có thể cứu được ngươi đâu. Cảm nhận được chưa? Đây chính là sự bất lực của kẻ yếu. The film was translated and narrated by M Media. Ngoan cường đấy. Ta chính là thích nhìn những con chó thích cắn người như vậy được thuần hóa. Tuyệt đối không thể nào. Không thể nào. Điều ngươi nên quan tâm nhất lúc này phải là người cha vô tích sự đã không còn nội lực kia của ngươi. Ngươi muốn làm gì? Làm gì? Cha, bây giờ, ngay lập tức ngoan ngoãn giao thánh thể ra đây. Ta có thể tha cho cha ngươi một mạng. Dù sao thì cũng là kẻ phế vật không có nội lực. Không cần phải kiêng dè. Ngưng Nhi, con là tôn nghiêm của võ lâm Trung Nguyên. Tuyệt đối không cho phép con khuất phục. Lắm lời phải không? Tên phản tặc, ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Đây là cơ hội cuối cùng của ngươi. Giao hay không giao? Xem ra người này cũng khá dễ thuần phục đấy chứ. Ngưng Nhi, đừng mà. Giao ra đi. Đại anh hùng của võ lâm Trung Nguyên. Người là con dân Trung Nguyên, gieo rắc tai ương bốn phương, đầu địch phản quốc. Kẻ như ngươi vĩnh viễn cũng không có được sự tôn trọng thực sự. Ngươi có giao hay không? Hôm nay nếu ta không mất mạng, dù ngươi có ở chân trời góc bể, ta đều sẽ tới lấy mạng ngươi. Tốt lắm. Bây giờ ta sẽ cho ngươi cảm nhận cái giá của việc khiêu khích ta. Nghịch tử, dừng tay. Cha,
Cha ngươi thương thế quá nặng và nội lực cạn kiệt, đã ngất đi rồi. Ngụy Trường Sinh, phái Côn Luân, là phái Côn Luân tới rồi. Đây. Phế vật, nghịch tử, bao nhiêu năm qua ngươi vẫn chứng nào tật nấy, coi thường sinh mạng, không biết kính sợ. Ngươi là cháu ngoan, ta là ông ngoại của con, trưởng môn phái Côn Luân. Ông ngoại, Ngụy Hiền Đức từng là con trai của ta. Năm đó hắn vì để đoạt lấy thánh thể, phạm phải sai lầm lớn, bị ta trục xuất khỏi tộc môn. Không ngờ rằng hắn vậy mà vì theo đuổi quyền lực, cam tâm tình nguyện làm một tên phản tặc. Ngụy Hiền Đức này, năm đó vì để đoạt lấy thánh thể, lại dám tàn nhẫn ra tay sát hại mẹ của con. Mẹ của con trước khi lâm chung đã chuyển thánh thể lại cho con. Con biết, lão già, rõ ràng ta ưu tú hơn mẹ nó, tại sao năm đó không truyền thánh thể cho ta? Chẳng lẽ là vì ta đã lén xem công pháp sao? Chính vì người tâm thuật bất chính, không thể kế nhiệm trách nhiệm truyền thừa thánh thể. Nực cười, nhưng cũng chẳng sao cả. Tạp gia đã tìm ra lối đi riêng, luyện thành thần công hóa cốt miên trưởng. Căn bản không cần sự bố thí của ngươi. Đợi ta tiêu diệt các ngươi, rồi đoạt lấy thánh thể, tà môn ngoại đạo cũng dám mang ra đây khoe khoang. Nhìn cái bộ dạng bất nam bất nữ của ngươi kìa. Vậy ta sẽ cho ngươi thấy ta không có bản lĩnh gì. Được thôi, lão phu tuy tuổi tác đã cao, nhưng dạy dỗ ngươi vẫn còn dư dả lắm. This film was translated and narrated by M Media. Loại người tuyệt tình tuyệt nghĩa như ngươi, cho dù võ công cao cường thì đã sao? Nói cho cùng cũng chỉ là một kẻ thất bại tự ti và nhu nhược. Đúng vậy, tà đạo vĩnh viễn không thể chiến thắng chính nghĩa. Vậy sao? Không xong rồi, mau ngăn hắn lại. Tạp gia có nội lực dùng mãi không cạn. Các ngươi lấy gì đấu với ta? Chỉ dựa vào cái thân già này của ngươi sao? Ngươi vậy mà ngay cả người của mình cũng có thể ra tay được. Chẳng qua chỉ là vật hiến tế của tạp gia thôi. Có thể được ta lợi dụng cũng là vinh hạnh của bọn chúng. Lão già kia, già rồi thì phải biết thân biết phận. Vừa rồi ngươi đã tiêu hao quá nhiều nội lực, hiện tại không phải là đối thủ của ta. Ngoại công, không xong rồi. Công pháp của hắn đã thành. Tại đây
Không có ai có thể làm gì được hắn nữa. Cái gì? Không. Vẫn còn một cách cuối cùng. Chỉ cần thức tỉnh đến cảnh giới kiếm tiên nhị trọng là có thể đánh bại Ngụy Hiền Đức này. Nhưng ta vừa mới đột phá cảnh giới nhất trọng, đã gần như cạn kiệt toàn bộ nội lực. Làm sao có thể? Đây là Côn Luân thần kiếm này, chính là trấn phái chi bảo của Côn Luân, có thể ngưng tụ linh khí của Nhật Nguyệt. Sau khi thức tỉnh, nội lực sẽ dồi dào không dứt. Ta thấy các ngươi đúng là có bệnh thì vái tứ phương rồi. Đây là thượng cổ thần khí, trời sinh lạnh lùng kiêu ngạo, chỉ có bậc vương giả mới có thể ngự trị. Ngay cả hai vị kiếm tiên trước đây cũng chưa từng được nó công nhận, chưa từng rút được thần kiếm này ra. Cho nên đến tận hôm nay, không một ai có thể bước vào cảnh giới nhị trọng. Quá khứ không ai làm được, không có nghĩa là hiện tại không thể. Ta tin tưởng vào chính mình. Tốt, chỉ dựa vào khí phách này của con, lão phu tin con. Côn Luân thần kiếm. Vẫn không được sao? Ta thấy phái Côn Luân các ngươi thật sự lụi bại rồi. Lại đi trông chờ vào một nữ tử yếu đuối đột phá cảnh giới nhị trọng. Nữ tử cũng có thể xoay chuyển tình thế trước cơn nguy biến, còn hơn hạng tiểu nhân như người gấp nghìn lần vạn lần. Được, vậy ta sẽ để lão già nhà ngươi vào quan tài sớm một chút. Không xong rồi, theo ta khai mở Côn Luân kiếm trận. The film was translated and narrated by M Media. Yến gia tiểu nữ, con có thể thử giao tiếp với thần kiếm. Nếu nó đáp lại con, thì con vẫn còn một tia hy vọng. Côn Luân thần kiếm, liệu có thể xin ngươi giúp ta một tay không? Vẫn không được sao? Cũng là do ta quá gượng ép con rồi. Yến gia tiểu nữ, con hãy đưa theo thần kiếm và thánh thể. Mau đi đi. Lão phu, con có thể chống đỡ một lát. Mau đi đi. Ngày hôm nay, võ lâm Trung Nguyên lâm nguy chỉ trong gang tấc. Phái Côn Luân cũng có thể vì thế mà bị diệt môn. Với tư cách là thần khí Côn Luân, trông cậy cả vào ngươi đấy. Ta cần sức mạnh của ngươi. Ta nguyện vì điều này mà đánh đổi tất cả. Xin lỗi trưởng môn, chút võ mèo cao mà cũng muốn kháng cự lại thần công của ta sao? Thật không biết tự lượng sức mình. Ngụy Trường Sinh, ngay cả át chủ bài của Côn Luân các ngươi cũng chẳng làm gì được ta. Ngươi còn có thể trông cậy vào ai đây? Trưởng môn, người mau đi đi. Con vẫn còn có thể chống đỡ thêm một chút. Nhiệm vụ trấn hưng Côn Luân cứ giao cho Yến gia tiểu nữ đi. Ta tin tưởng con bé, nhưng người là trưởng môn, cô ấy tuổi đời còn quá trẻ. Con đã làm đệ tử ta lâu như vậy, người ta đã chọn, con còn không tin tưởng sao? Hơn nữa, mỗi một thế hệ đều có sứ mệnh của thế hệ đó. Tiếp theo đây, cứ để cho lớp trẻ làm đi. Được, vậy chúng ta sẽ vì Yến gia tiểu nữ, vị cứu tinh tương lai của võ lâm, tranh thủ một tia hy vọng sống cuối cùng. Đây chính là vị cứu tinh mà các ngươi hy vọng sao? Cầm miệng. Ngươi vẫn chưa có tư cách để bàn luận về con bé. Luận về bản lĩnh và tầm nhìn, ngươi không bằng. Luận về phẩm hạnh, ngươi càng không xứng. Chỉ cần có võ lực là đủ rồi.
Cho dù là sinh mạng sao? Chỉ cần có thể giúp ta đột phá cảnh giới thiên kiếm nhị trọng, dẫu có mất đi sinh mạng thì đã sao? Nếu sở hữu sức mạnh này, ngươi muốn làm gì? Vô số các vị tiền bối đã dùng xương máu xây đắp nên thời Thái Bình thịnh trị. Giờ đây, đại thế đang nghiêng ngả trước mắt. Ta không muốn họ phải hy sinh vô ích. Ta muốn có được sức mạnh để cứu Võ Lâm khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng, dẹp tan những bất công trên thế gian, khiến cho thiên hạ được thái bình. Chúc mừng ngươi đã vượt qua thử thách. Ta chấp thuận. Cuối cùng cũng tiêu diệt được đám kiến hôi cản đường này rồi. Chỉ còn lại Hồng Liên Thánh Thể. The film was translated and narrated by M Media. Chuyện ngày hôm nay sẽ trả lại gấp trăm lần. Ngưng Nhi, chuyện gì đã xảy ra vậy? Tên phản tặc Ngụy Hiền Đức đó đã mất mạng rồi. Yến đại hiệp, ngươi đã nuôi dạy được một mầm non tốt. Con bé đây là... Đúng vậy, dọc ngang xưa nay, con bé chính là người đầu tiên trong sử sách đột phá cảnh giới thiên kiếm nhị trọng trong võ lâm Trung Nguyên. Quả thực là đứng đầu kiếm đạo, vô địch thế gian. Ngưng Nhi, con gái ngoan, thật không hổ danh là con gái ngoan của cha. Cha, Ngưng Nhi không để võ lâm Trung Nguyên phải chịu nhục. Đúng vậy, con không có. Tên Hiền Đức đó cuối cùng cũng mất mạng rồi. Triều đình cuối cùng cũng bớt đi một mầm họa. Cha, ông ngoại, cha con làm sao vậy? Ngũ tạng lục phủ đều bị tổn thương, mạng chẳng còn bao lâu nữa. Vậy con phải cứu chữa thế nào? Hiện giờ chỉ có cửu chuyển tử kim đan của núi Côn Luân mới có thể cứu được cha con. Nói vậy là cha con vẫn còn cứu được. Có điều, muốn có được cửu chuyển tử kim đan này, buộc phải đánh bại 3 vị trưởng lão của Côn Luân Điện, trở thành thánh nữ Côn Luân mới có thể đạt được. Côn Luân đã nhiều năm không hỏi đến thế sự, nơi này ta không tiện ở lại lâu. Tiểu nữ Yến gia, việc này không thể chậm trễ, con hãy mau chóng lên đường, ta chờ con ở núi Côn Luân. Được. Cha yên tâm, Ngưng Nhi nhất định sẽ lấy được cửu chuyển tử kim đan để cha quay về bên cạnh con. Chúng ta cùng nhau bảo ra vệ quốc. Cha, sao cha lại bị thương thế này? Tần tả sứ, người hộ pháp kiểu gì vậy? Tại sao cha ta lại bị trọng thương như thế này? Thiếu chủ bớt giận. Vết thương của tướng quân là do Yến Ngưng của Võ Lâm Minh gây ra. Thật quá quát. Dám làm cha ta bị thương, ta nhất định sẽ không tha cho cô ta. Cha yên tâm, con nhất định sẽ tìm ra kẻ đã làm cha bị thương, đoạn thành vạn mảnh. Như Nhi, chuyện này không vội.
Nói đi, điều tra thế nào rồi? Hồng Liên Thánh Thể xuất thân từ một nhánh Côn Luân, còn mẹ của Yến Ngưng là Ngụy Tử Hà, chính là người từ Côn Luân tới. Thảo nào năm đó cô ta có thể may mắn sống sót. Cha, Hồng Liên Thánh Thể chẳng phải là thể chất vạn người có một trong truyền thuyết sao? Đúng vậy. Lời đồn chỉ có huyết mạch Hồng Liên Thánh Thể mới có thể sở hữu thể chất tuyệt thế vô song này. Khi người này tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, thân bị trọng thương, hoặc phải chịu nỗi đau thấu tim khi mất đi người thân yêu nhất, mới có thể kích phát được. Nói như vậy, vậy thì người này chẳng phải là trở ngại lớn nhất trong việc theo đuổi đại nghiệp bá chủ của chúng ta sao? Với công lực hiện tại của ta, căn bản không thể ngăn cản. Huống hồ, hiện giờ ta đang bị trọng thương, cần gấp rút bế quan vài ngày. Chuyện này cứ đợi ta, sau khi bế quan xong, rồi hãy tính tiếp. Cha, hay là để con đi gặp cô ta một phen. Cũng được. Vậy chuyện của Hoa Khấu, con hãy thay ta xử lý. Dạ. Tần tả sứ, bổn thiếu chủ có một chuyện muốn hỏi ngươi. Thiếu chủ xin cứ hỏi. Yến Ngưng này rốt cuộc là người thế nào? Nữ tử này một thân chính khí, tâm địa thuần lương, lại mang trong mình tấm lòng hiệp nghĩa. Thiếu chủ vừa rồi cũng đã nghe thấy, thể chất của cô ta không hề tầm thường. Nữ tử này nếu không trừ khử, sau này nhất định sẽ trở thành trở ngại lớn nhất trong việc tấn công Trung Nguyên của Hoa Khấu ta. Trung Nguyên có câu cổ ngữ, biết người biết ta, trăm trận không nguy. Ta đi tiếp cận cô ta, tự nhiên sẽ có một lý do hợp tình hợp lý. Thiếu chủ, ngài đã nghĩ ra cách rồi sao? Yến Ngưng, bổn thiếu chủ thật mong chờ được tương kiến với cô. Ngưng nhi, đây chính là Côn Luân Điện. Bao nhiêu năm qua, người tìm đến cầu xin nườm nượp không ngớt, nhưng đều bị Côn Luân Điện này chặn đứng ở ngoài cửa. Nếu con có thể vượt qua Côn Luân Điện này, thì có thể lấy được cửu chuyển tử kim đan đó. Cha, cha yên tâm, con nhất định sẽ vượt qua Côn Luân Điện này thành công, lấy được cửu chuyển tử kim đan. Cha, con về rồi đây. Con đã lấy được cửu chuyển tử kim đan rồi. Trần Hộ Pháp, cha ta đâu? Yến Minh Chủ, ngài ấy. Lúc cô đi Côn Luân, Yến Minh Chủ đã qua đời rồi. Minh Chủ, xin hãy nén bi thương. Ông đã biết từ lâu rồi. Ông vẫn luôn giấu ta. Minh Chủ, tại sao ông không nói cho ta biết sớm hơn? Ta cứ ngỡ lấy được cửu chuyển tử kim đan này thì cha có thể sống lại. Nhưng giờ ông lại nói với ta cha đã qua đời rồi. Không, ta không tin. Minh Chủ, cô phải phấn chấn lên. Cha vì muốn con đột phá tu vi mà chẳng tiếc hy sinh tính mạng để bảo vệ con. Nhưng Ngưng nhi không hề muốn những thứ này. Con chỉ muốn được ở bên cạnh cha thôi.
Cha, tại sao cha cũng lừa dối con? Con là Ngưng Nhi của cha mà. Chúng ta khó khăn lắm mới nhận lại nhau. Con còn chưa kịp báo hiếu cho cha. Cha. Minh chủ, cô hãy mau uống thuốc khi còn nóng đi. Cha ta có để lại lời nhắn gì không? Ngài ấy muốn cô trấn hưng võ lâm minh và xua đuổi giặc Hoa. Giặc Hoa. Cha yên tâm. Con nhất định sẽ tiêu diệt tận gốc lũ giặc Hoa. Đúng rồi Minh chủ, ngoài cửa, Đại Nhiêu vẫn luôn chờ xin gặp mặt. Đại Nhiêu, tôi thấy thân phận kẻ này rất khả nghi. Cô vẫn nên cẩn thận thì hơn. Ta tự có chừng mực. Có điều mới xa cách vài ngày, hắn đã có thể tìm đến tận đây. Trừ phi hắn là... Ngươi tìm ta có chuyện gì không? Ta... Ông lui xuống trước đi. Rõ. Nói đi. Đến tìm ta có việc gì? Nghe nói cô đột nhiên bị cảm lạnh. Không biết những liều thuốc này có giúp ích gì cho cô không? Đến cả chuyện ta bị cảm ngươi cũng biết rõ ràng như vậy. Ta nhờ người hỏi thăm mới biết được. Vậy thì tin tức của ngươi cũng thật nhạy bén đấy. Ta chỉ muốn đến thăm cô, không có ý gì khác. Ngươi đến tìm ta chắc không phải chỉ để tặng cho ta chút đồ này thôi chứ? Ta thật sự chỉ muốn gặp cô. Ta không còn gì đáng ngại nữa. Nếu không có chuyện gì khác, xin cứ tự nhiên. Đến nước này rồi, ngươi vẫn không chịu nói cho ta biết thân phận thật sự của ngươi sao? Từ khi ta trở về Võ Lâm Minh, ta đã nhiều lần phái người điều tra mọi thông tin về ngươi. Kết quả là đều là không có người này. Cho nên ta có lý do để suy đoán ngươi thực chất là người Hoa Khấu. Yến Ngưng. The film was translated and narrated by M Media. Tại sao ngươi không tránh? Ta biết cô căn bản không hề muốn lấy mạng ta. Cô làm vậy chỉ là muốn biết thái độ của ta đối với cô. Ngươi, cô từng bước thăm dò ta chỉ là muốn biết ta sẽ đối phó với cô thế nào, từ đó để phán đoán xem ta có phải là người Hoa Khấu hay không. Cô nghi ngờ ta cũng không phải chỉ 1-2 lần. Hôm nay ta lại đột nhiên đến thăm cô. Cô chắc chắn sẽ nảy sinh nghi ngờ. Ta hiểu. Yến Ngưng, giờ thì cô nên tin ta rồi chứ? Đại Nhiêu. Minh chủ, vết thương này của hắn, những vết roi trên người hắn đều là vết thương cũ từ nhiều năm trước. Còn có một số vết thương mới. Nếu là người bình thường, e rằng đã sớm mất mạng. Không ngờ cảnh ngộ của tên tiểu tử này lại khổ cực đến thế. Nếu hôm nay ta không thăm dò hắn, ta căn bản sẽ không biết được trước đây hắn lại sống khổ cực như vậy. Minh chủ, cô đó chính là tâm địa quá lương thiện. Hắn tiếp cận cô như vậy chắc chắn là không có ý tốt. Đừng nói nữa, đây là chuyện riêng của ta. Ông đi lấy chén thuốc ta đã sắc xong, mang lại đây đi. Vâng. Ngươi tỉnh rồi. Ngươi có chỗ nào không thoải mái không? Vết thương trên người ngươi
Ta đã xem qua cho ngươi rồi. Cũng may không sâu. Đều là những người khác giúp ngươi thay thuốc. Ta chỉ phụ giúp một tay mà thôi. Cô đều thấy cả rồi. Những vết roi trên người ta. Không làm cô sợ chứ? Không có. Vậy thì tốt. Minh chủ, thuốc đến rồi. Chén thuốc này để ta. Minh chủ, cô ở đây sẽ làm phiền người khác nghỉ ngơi đấy. Ngoài ra, trong Võ Lâm Minh còn bao nhiêu việc đang chờ cô xử lý kia. Nói cũng có lý. Vậy ngươi nghỉ ngơi cho tốt đi. Minh chủ. Chuyện gì? Đại quân Hoa Khấu đã đến biên giới. Không quá 2 ngày sẽ đến thành Nam Thiên. Thành Nam Thiên. Truyền lệnh của ta, triệu tập tất cả mọi người của Võ Lâm Minh, chuẩn bị nhanh chiến Hoa Khấu. Rõ. Yến Ngưng, cô hận người Hoa Khấu đến thế sao? Đâu chỉ là hận. Ta đối với cả Hoa Khấu có mối thù không đội trời chung. Nếu như có một ngày cô đem lòng yêu người của đất nước, có mối thù truyền kiếp với nước cô sẽ thế nào? Hoa Khấu nhiều lần xâm phạm Trung Nguyên ta tất sẽ lấy mạng sạch. Ta làm sao có thể yêu một tên Hoa Khấu chứ? Ta nói là nếu như, không có nếu như. Lẽ nào ngươi đã quên lời thề ta đã lập ở núi Côn Luân sao? Yến Ngưng, ta muốn con lập lời thề độc tại đây. Yến Ngưng tại đây lập thề, tuyệt đối không yêu người Hoa Khấu, càng không cấu kết với Hoa Khấu. Nếu trái lời thề này, mất mạng không tử tế. Kể từ sau khi phụ thân ta qua đời, điều ta quan tâm hiện giờ chỉ có lê dân bách tính. Cho nên, căn bản không tồn tại chuyện sẽ yêu một tên Hoa Khấu. Là ta đã suy nghĩ viển vông rồi. Yến Ngưng, tâm nguyện lớn nhất đời này của ta chính là không muốn phải rút kiếm hướng về phía cô. Cha, nhi tử không thể hoàn thành kỳ vọng của cha, nguyện chịu trừng phạt. Là vậy sao? Ta hỏi ngươi, là ngươi không làm được hay là không tình nguyện? Ngươi đừng tưởng ta không biết trong lòng ngươi rốt cuộc đang nghĩ cái gì. Ta hỏi lại ngươi một lần nữa, có phải ngươi đã thích nha đầu đó rồi không? Khốn kiếp. Ta hỏi ngươi, có phải ngươi đã quên lời thề năm xưa ngươi đã lập rồi không? Nhi tử không dám quên. Không quên đúng chứ? Không quên thì nhắc lại cho ta. Con đã từng thề rằng đời này đều sẽ không yêu nữ tử Trung Nguyên. Nếu như bội ước, vạn tiễn xuyên tim, trời giáng ngũ lời đánh mất mạng. Được, nếu đã không quên, vậy tại sao ngươi lại yêu con tiện nhân Yến Ngưng đó? Yến Ngưng, cô ấy hiệp can nghĩa đảm, bản tính lương thiện. Nữ tử như vậy còn rất khó không động lòng.
Huống hồ, cô ấy thật sự rất tốt. Đồ nghịch tử. Ngươi đừng quên, mẹ ngươi qua đời chính là do người Trung Nguyên hại. Đám người Trung Nguyên đáng ghét tiếp tay cho kẻ ác, hại mấy vạn người Hoa Khấu ta. Thậm chí hiện tại chúng ta đều bị ép đến vùng đất hoang vu thoi thóp sống qua ngày. Những năm qua, những khổ cực chúng ta phải chịu đều là do người Trung Nguyên làm. Mối huyết hải thâm thù này, ta hỏi ngươi, sao có thể chỉ vì một Yến Ngưng mà có thể xóa bỏ được hết? Con không dám. Ngươi còn gì mà không dám nữa? Ngươi 5 lần 7 lượt làm trái lời ta. Ngươi thật sự tưởng ta không biết chút tâm tư nhỏ mọn đó của ngươi sao? Ngươi thân là thiếu chủ Hoa Khấu, có nhiều chuyện ngươi không thể tưởng tượng được đâu. Hãy nhớ kỹ, ngươi có trách nhiệm của ngươi. Thân là tướng quân của Hoa Khấu, ngươi phải xứng đáng với thân phận này. Có một ngày ta truyền ngôi cho ngươi, thì ngươi phải gánh vác trọng trách này, chứ không phải như ngươi bây giờ vì cái gọi là nhi nữ tình trường của ngươi mà tự hủy hoại tiền đồ. Con căn bản không hề muốn danh hiệu thiếu chủ Hoa Khấu này. Con chỉ muốn sống cuộc sống mà chính con mong muốn thôi. Nghịch tử, ngươi đừng quên, ngươi là con trai của ta. Con không có quyền lựa chọn, chính vì con là con trai của cha. Cha luôn đem ý nghĩ của mình áp đặt lên người con. Nhưng mà cha đã từng hỏi con chưa? Cha căn bản không hề. Con chỉ là một quân cờ của cha. Ngươi là quân cờ để cha tùy ý điều khiển. Sao vậy? Không dám phản bác nữa sao? Trước đây cha bảo con làm gì, con đều đã làm. Nhưng lần này, con có chút không thể khống chế được bản thân mình. Đó chính là trái tim của con. Được lắm, ta nói cho ngươi biết, ngươi thích ai cũng được, nhưng duy chỉ có cô ta tuyệt đối không cho phép. Con chỉ cần một mình cô ấy thôi. Cha hãy nói cho con biết, yêu một người thì có gì sai? Ngươi yêu một người thì không sai. Nhưng ngươi đừng quên thân phận của chính mình. Chính vì cái thân phận này của con, thân phận bị người Trung Nguyên phỉ nhổ, con luôn phải cẩn thận từng chút một để tiếp cận cô ấy, nhằm đạt được mục đích của cha. Lúc đầu, con đã mang theo ý nghĩ như vậy để tiếp cận cô ấy. Nhưng dần dần con phát hiện ra, cô ấy bản tính rất lương thiện. Con không thể khống chế được trái tim này. Con đã yêu, con không thể xuống tay. Ngươi điên rồi. Nếu không sao ngươi lại yêu một nữ tử Trung Nguyên chứ? Cha, nếu cha cảm thấy con vẫn là con của cha, xin cha hãy để con đi. Để con đi, được không? Ngươi nằm mơ đi. Ta đã quyết định rồi. Đêm nay sẽ tấn công thành Nam Thiên. Chủ soái của trận đánh này, ta cũng đã ban bố mệnh lệnh, sẽ do ngươi chỉ huy. Tiêu diệt Trung Nguyên, thống nhất thiên hạ, là tâm nguyện cả đời của ta. Nếu ngươi còn hết lần này đến lần khác làm trái tâm nguyện của ta, thì ta nhất định sẽ khiến Yến Ngưng kia mất mạng không toàn thây. Tại sao? Tại sao các người đều ép ta? Tại sao các người đều phải ép ta chứ? Ta yêu một người. Ta thích một người. Rốt cuộc có gì sai? Yến Ngưng, nếu giữa ta và cô
đã định sẵn phải giao chiến trên chiến trường. Hy vọng đến lúc đó cô đừng nương tay. Yến Ngưng, sao lại là cô? Hỡi các tướng sĩ, trận chiến này vô cùng quan trọng. Một khi thành trì thất thủ, sẽ có hàng vạn bách tính vô tội phải chịu khổ nạn. Chư vị, hậu thế sẽ ghi nhớ sự anh dũng của mọi người. Xin mọi người hãy nắm chặt vũ khí trong tay, theo bản tướng, liều mình chiến đấu. Thành còn người còn, thành vong người vong. Thành còn người còn, thành vong người vong. Yến Ngưng, tại sao lại là cô cầm quân trấn giữ thành Nam Thiên? Chẳng lẽ hai người chúng ta hôm nay tại đây nhất định phải có một kết cục sao? Nghiêu Nhi, đừng quên qua khấu sau lưng con. Họ vẫn đang đợi con phát hiệu lệnh. Phụ thân yên tâm, con thân là đại soái, nên xung phong đi đầu. Ra qua, chịu mất mạng đi. Đôi mắt này, hắn rốt cuộc là ai? Tại sao ta lại cảm thấy quen thuộc đến thế? Thân là thống soái Hoa Khấu, ngươi chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Ta thấy thân thủ của ngươi không hề thua kém ta. Tại sao ngươi không dốc toàn lực? Nếu ngươi không có tâm ứng chiến, tại sao lại đến đánh chiếm Trung Nguyên của ta? Nghiêu Nhi, còn ngẩn ra đó làm gì? Mau bắt sống tướng giữ thành của đối phương. Ta biết ngươi không muốn đối chiến. Nếu ngươi buông khí giới đầu hàng, ta vẫn có thể tha cho ngươi một con đường sống. Không thể nào. Không đâu. Chắc chắn là ảo giác của ta. Nghiêu Nhi, phục hưng nước ta chỉ còn thiếu bước này thôi. Còn không mau thay cha lấy mạng cô ta. Còn đợi cái gì nữa? Chẳng lẽ con muốn nhìn thấy bách tính sau lưng con chỉ vì con mà phải đổ máu hy sinh vô ích sao? Xin lỗi Tiểu Ngưng, vì con dân sau lưng ta không thể không rút đao hướng về phía cô rồi. Đồ vô dụng. Ta bảo ngươi lấy mạng mất mạng cô ta, ngươi không cam lòng đến thế sao? Ngươi Lâu Giác, lần trước không lấy mạng ngươi là sai lầm lớn nhất của ta. Nay ngươi lại tới xâm phạm Trung Nguyên của ta. Hôm nay ta tuyệt đối sẽ không để ngươi sống sót trở về. Ta đã tu luyện ma công đến tầng cao nhất rồi. Huống hồ chi còn có con trai thay ta ra trận diệt địch. Ngươi lấy một địch hai, nhất định không phải là đối thủ của ta. Cuồng vọng. Chị anh ngươi không chống đỡ nổi ba chiêu của ta, sẽ phải chủ động kêu hàng. Được, vậy thì so tài cao thấp, xem ai có thể cười đến cuối cùng. The film was translated and narrated by M Media. Cha, cha thế nào rồi? Ta đã nói ngươi đánh không lại ta mà. Cha không sao đâu Nghiêu Nhi. Cha vẫn còn có thể chiến đấu. Cha, dừng tay đi, chúng ta lui binh. Lui binh? Con nói cái gì thế hả? Ta khổ tâm chủ tính lâu như vậy, há có thể vì một câu nói của con mà nói lui là lui sao? Cha, hai quân giao chiến, tử thương vô số. Con không muốn trở thành kẻ dẫm đạp trên muôn vàn thi thể để giành chiến thắng.
Con thật ngu muội không biết hối cải. Ta đã khổ công gây dựng bấy lâu nay, chờ đợi chính là khoảnh khắc này. Cha, cầu xin cha hãy dừng tay lại đi. Cha, con... Ta đã từng nói, lần đánh này ta nhất định phải chiếm được Trung Nguyên. Con quên hết sạch rồi sao? Cút đi. Cha. Tiểu Ngưng, xin hãy nương tay. Không. Cha ơi. Cha. Cha đừng mất mạng mà cha. Cha. Cha hãy cầm cự. Con đưa cha về nhà. Hải Nhi đưa cha về nhà. Nhiêu Nhi. Cha. Cha có lỗi với con. Con phải nhớ kỹ tâm nguyện của cha. Cha. Là huynh. Cô không phải nên biết từ sớm rồi sao? Đại Nhiêu. Hóa ra huynh là con trai của Lâu Giác. Đúng vậy. Ta chính là thiếu chủ mà bọn họ vẫn luôn gọi. Lâu Nghiêu. Ta sớm nên nghĩ đến điều này. Xin lỗi. Ta lại lừa cô thêm một lần nữa. Ta chỉ là không ngờ tới hai chúng ta lại gặp lại nhau bằng cách này. Đúng vậy. Ta từng nghĩ chúng ta sẽ tương phùng trên chiến trường, sẽ có hàng vạn cách thức. Không ngờ rằng chúng ta lại rơi vào cách này. Chả trách ngày hôm đó huynh lại hỏi ta như thế. Cô có biết không, ngày hôm đó ta nhìn thấy cô lập lời thề nặng nề như vậy. Trái tim này của ta cũng giống như lời thề của cô, đã cùng mất đi rồi. Nếu ta và huynh đã định sẵn là ở hai phe đối lập, ta tuyệt đối sẽ không vì huynh là Lâu Nghiêu mà nương tay đâu. Cho dù giữa ta và cô có một hố sâu ngăn cách không thể vượt qua, nhưng chính mắt ta đã thấy cô đã lấy mạng cha ta. Tiểu Ngưng, mối thù lấy mạng cha không đội trời chung. Hắn muốn diệt tộc ta, thôn tính Trung Nguyên. Đó là do hắn tự chuốc lấy. Đó là chức trách của ông ấy. Chức trách chẳng qua chỉ là dã tâm của hắn mà thôi. Hắn vì tư dục của bản thân bách hại Trung Nguyên, khiến dân chúng lầm than. Huynh mất đi một người cha, nhưng hắn đã hại bao nhiêu đứa trẻ phải mất đi cha mình chứ. Dẫu cho ông ấy có ngàn vạn lỗi lầm, nhưng ông ấy vẫn là cha ta, là cha của ta. Hắn tội nghiệp nặng nề, mất mạng cũng không hết tội. Cầm miệng. Nếu ta không lấy mạng hắn, Trung Nguyên vĩnh viễn không có ngày bình yên. Đại Nhiêu, huynh và ta đã từng trò chuyện rất lâu. Huynh nên hiểu rõ, tất cả những gì ta làm đều là vì chính nghĩa. Ai mà không muốn chung sống hòa bình? Gia đình nào mà chẳng muốn sớm ngày tháng yên ổn? Nhưng cha của huynh chính là kẻ cầm đầu đã khơi mào cuộc chiến này. Đừng nói nữa. Tiểu Ngưng, ngay trong ngày hôm nay, hai người chúng ta nhất định phải có một kết thúc. Vậy ta hỏi huynh, ngày đó huynh ngụy trang thành kẻ ăn mày tiếp cận ta, có phải chính là vì ngày hôm nay không? Đúng vậy. Lúc đầu ta giả làm ăn mày tiếp cận cô,
chính là để lấy được tình báo của Trung Nguyên, từ đó tìm cơ hội tốt lấy mạng cô. Từ đầu đến cuối, cô đều là kẻ thù của Lâu Nghiêu ta. Được, nếu đã là trận chiến cuối cùng giữa ta và huynh, vậy ta tuyệt đối sẽ không nương tay. Lâu Nghiêu, tại sao huynh không tránh? Bởi vì ta không muốn lại có thêm người vì ta mà mất mạng. Ta cũng không muốn lại để em phải gánh vác nhiều thù nước hận nhà đến thế. Đại Nghiêu, huynh thật ngốc. Tiểu Ngưng, thực ra ngay từ đầu, khi ta tiếp cận em, quả thực là vì muốn thu thập tình báo Trung Nguyên. Sau này, dần dần tiếp xúc với em, ta phát hiện ta đã nảy sinh với em một loại tình cảm không thể nói ra. Huynh đừng nói nữa, huynh đừng nói nữa mà. Tiểu Ngưng, xin lỗi. Ta xin lỗi. Ta thân bất do kỷ. Nếu nói sai lầm lớn nhất cả đời này của ta chính là ta là người Hoa Khấu. Nếu không thì ta muốn đưa em phiêu bạt chân trời, ẩn cư Sơ Lâm. Tại sao? Tại sao huynh không nói cho ta biết sớm hơn? Nếu huynh nói với ta sớm hơn, hai chúng ta đã không. Ta không thể nói cho em biết, bởi vì sau lưng ta có hàng ngàn hàng vạn con dân. Ta không muốn để em phải sinh lòng hổ thẹn. Tiểu Ngưng, ta mất mạng trong tay em. Đời này ta không còn gì hối tiếc. Đồ ngốc, huynh rõ ràng có cơ hội nói với ta mà. Huynh rõ ràng có cơ hội nói cho ta biết mà. Tại sao huynh không nói? Ta hy vọng có kiếp sau, ta có thể giống như em, trở thành một người đại hạ, đường đường chính chính. Nếu như có kiếp sau, vĩnh viễn ở bên nhau. Được. Tiểu Ngưng, Đại Nghiêu, thủ lĩnh Hoa Khấu đã mất mạng, Trung Nguyên đại thắng. Cha, chuyện đã hứa với cha, Ngưng Nhi đã làm được rồi.